vì không xin được tiền tiêu xài, nghịch tử thẳng tay sát hại bác ruột rồi bỏ trốn. Vợ ham chơi cờ bạc, chồng xuống tay sát hại. Công an Hà Nội ra quyết định khởi tố lái xe gây tai nạn liên hoàn. Mức án phạt nào cho 2 cựu công an buôn bán ma túy? Chồng bà Trương Mỹ Lan đã quẹt thẻ 225,5 tỷ đồng để làm gì trong suốt 4 năm? Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời sống. Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay, còn bây giờ là phần tin chi tiết. Thưa quý vị, vào ngày 17 tháng 7, Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ Vũ Hoài Nam sinh năm 2001 để điều tra làm rõ về hành vi sát hại người. Được biết nạn nhân là ông Vũ Quý Liên sinh năm 1955, Nam là cháu ruột của ông Liên. Cụ thể trước đó vào khoảng 20 giờ 30 phút ngày 14 tháng 7, ông Vinh sinh năm 1963, ngụ tại phường 10 quận 11, đến công an phường 10 trình báo về vụ việc phát hiện ông Liên, anh ruột của ông Vinh, tử vong tại cầu thang trong nhà trên đường xóm đất. Nhận tin báo, công an quận 11 đã huy động lực lượng có mặt tại hiện trường, phong tỏa, khám nghiệm điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc. Tại hiện trường, trên đỉnh đầu của nạn nhân có vết thương, rách da, nghi có tác động ngoại lực dẫn đến tử vong. Qua trích xuất camera, công an xác định Vũ Hoài Nam, cháu ruột của ông Liên, sống cùng địa chỉ là đối tượng gây án. Sau đó, Nam đã tẩu thoát khỏi hiện trường. Tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an quận 11 xác định Nam đang lẩn trốn tại khu vực quận 5 nên đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh, phòng PA06 công an thành phố Hồ Chí Minh rà soát quán ăn, nhà hàng, khách sạn, chung cư. Tại bãi xe chung cư trên đường Phan Văn Trị, quận 5, cảnh sát phát hiện chiếc xe máy của Nam đang để lại tại đây. Ập vào kiểm tra căn hộ chung cư Phan Văn Trị, phường 2 quận 5, cảnh sát đã bắt giữ Nam. Tại cơ quan công an, bước đầu Nam khai nhận do xin tiền bác ruột là ông Liên không cho nên xảy ra mâu thuẫn. Nam đã dùng cây gỗ tác động vào đầu nạn nhân gây tử vong. Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Lê Văn Đen, 51 tuổi, ngụ huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi sát hại người. Được biết, theo kết quả điều tra ban đầu, ngày 14 tháng 7, Đen và vợ là bà HTNB, 48 tuổi đã xảy ra mâu thuẫn. Sau đó, Đen đã dùng hung khí tấn công vợ tử vong. Sau khi gây án, đối tượng quyết định tự thương hòng chấm dứt cuộc đời nhưng được người nhà đưa đi cấp cứu kịp thời. Tại cơ quan công an, Đen khai do nạn nhân mê cờ bạc, thiếu nợ nần nên bán tài sản để trả. Từ đó, hai vợ chồng xảy ra mâu thuẫn và dẫn đến việc Đen hành hung vợ tử vong. Hiện vụ án đang được công an tiếp tục điều tra, làm rõ. Tiếp theo là những thông tin liên quan đến văn hóa. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày 17 tháng 7 theo giờ địa phương, tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, Hoa Kỳ, Đại sứ Đặng Hoàng Giang, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc, cùng đoàn công tác của Bộ Ngoại giao do Đại sứ Trịnh Đức Hải, Phó chủ nhiệm Ủy ban Biên giới Quốc gia, làm trưởng đoàn, đã chính thức nộp hồ sơ đệ trình ranh giới thềm lục địa mở rộng ngoài 200 hải lý của Việt Nam ở khu vực giữa Biển Đông lên Ủy ban ranh giới thềm lục địa Liên Hợp Quốc. Được biết, trong cùng ngày, Bộ Ngoại giao đã ra tuyên bố về việc Việt Nam nộp đệ trình nêu trên. Theo đó, việc nộp đệ trình ranh giới thềm lục địa mở rộng ngoài 200 hải lý là để thực hiện quyền và nghĩa vụ của quốc gia thành viên Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, UNCLOS, được quy định tại Điều 76 của UNCLOS. Theo đó, khi quốc gia ven biển có thềm lục địa mở rộng ngoài 200 hải lý tính từ đường cơ sở để tính chiều rộng lãnh hải, quốc gia ven biển cần phải nộp đệ trình về các thông tin và dữ liệu liên quan để CLCS xem xét và ra quyết định về ranh giới của thềm lục địa mở rộng. Trong công hàm gửi Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về đệ trình ranh giới thềm lục địa mở rộng ngoài 200 hải lý ở khu vực giữa Biển Đông, Việt Nam một lần nữa khẳng định việc nộp đệ trình này sẽ không ảnh hưởng tới việc phân định biển giữa Việt Nam và các nước ven biển liên quan trên cơ sở UNCLOS. Nhân dịp này, Đại sứ Đặng Hoàng Giang và đoàn công tác của Bộ Ngoại giao Việt Nam bày tỏ cảm ơn sự hỗ trợ của Liên Hợp Quốc trong quá trình Việt Nam nộp các đệ trình của mình theo đúng các quy định có liên quan của UNCLOS và CLCS. Cùng ngày, phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã gửi công hàm tới Tổng thư ký Liên Hợp Quốc để bày tỏ lập trường của Việt Nam về việc Philippines nộp đệ trình ranh giới thềm lục địa mở rộng ngoài 200 hải lý ở Biển Đông vào ngày 14 tháng 6 năm 2024. Thưa quý vị và các bạn, theo thông tin từ Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hoài Đức, Hà Nội cho biết, đơn vị này đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam lái xe Đàm Văn Lương, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại Cách Linh, Quảng Hòa, Cao Bằng để điều tra xử lý về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ. Trước đó khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 7 năm 2024, tại ngã tư giao cắt giữa đường DH05 và đường Ba Tràng thuộc xã Dương Liễu, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô tải biển kiểm soát 88H
28849 do Đàm Văn Lương điều khiển với xe ô tô tải biển kiểm soát 29C59775. Sau đó, xe ô tô tải biển kiểm soát 29C59775 văng vào xe mô tô do chị H, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại Cát Quế, Hoài Đức, Hà Nội điều khiển, chở theo 3 người con, một con gái sinh năm 2011, một con gái sinh năm 2014 và một con trai sinh năm 2016. Xe ô tô tải ép xe mô tô cùng 4 người trên xe vào thành cầu ngay vị trí ngã tư. Hậu quả, 4 mẹ con chị H tử vong tại chỗ. Lái xe tải biển kiểm soát 29C59775 bị thương, được đưa đi cấp cứu, hiện sức khỏe ổn định. Sau khi xảy ra tai nạn, Đàm Văn Lương rời khỏi hiện trường. Đến 23 giờ 45 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã phát hiện và đưa Đàm Văn Lương về công an huyện Hoài Đức làm việc khi đối tượng đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức. Qua xét nghiệm, Đàm Văn Lương dương tính với ma túy. Căn cứ vào tài liệu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hoài Đức đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ, khởi tố bị can và tạm giam đối với Đàm Văn Lương. Hiện giám đốc công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với công an huyện Hoài Đức khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm vụ việc theo quy định pháp luật. Mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh vừa tuyên phạt 2 cựu cán bộ công an là Phạm Quang Dương 28 tuổi, 15 năm tù và Phan Xuân Hải 33 tuổi, 18 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Đặng Văn Đồng 61 tuổi bị phạt 17 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy. Theo cáo trạng, khoảng tháng 6 năm 2022, khi Phạm Quang Dương đang là cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và kinh tế, công an huyện Hương Khê, đã gặp Phạm Văn Đồng để nắm thông tin về hoạt động của những người liên quan đến ma túy trên địa bàn. Quá trình này, Đồng đã nhờ Dương mua ma túy để bán lại kiếm lời. Được biết khi ấy, Dương trao đổi với Hải, khi đó đang là cán bộ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh để tìm nguồn hàng. Hải đồng ý, cả hai thống nhất giá 50.000 đồng một viên hồng phiến. Giữa tháng 3 năm 2023, Đồng hẹn Dương ở quán cà phê và thông báo sắp hết hàng và nhờ lấy thêm. Dương đã dùng Telegram gọi cho Hải để tìm nguồn hàng. Qua các nhóm kín, Hải mua số ma túy trị giá 60 triệu đồng nhưng chưa giao tiền cho đối tác. Sau khi nhận hàng, Hải giấu dưới chân cột biển báo giao thông tại cầu Đông Hải, xã Gia Phố, huyện Hương Khê rồi gọi Dương đến lấy. Sau khi lấy ma túy, Dương để hàng bên lề đường trước nhà Đồng rồi nhắn có quả trước cổng cậu ra mà lấy. Đồng mở ra thấy 10 gói ni lông, mỗi gói khoảng 200 viên hồng phiến, sau đó bán lẻ 60.000 đồng đến 120.000 đồng một viên. Giao dịch xong, Đồng bỏ 100 triệu đồng vào túi ni lông màu đen đến quán cà phê ở thị trấn Hương Khê, nhờ người quen của Hải nhận hộ. Chiều ngày 1 tháng 4 năm 2023, Hải đến quán cà phê nói trên để nhận tiền. Số tiền này Hải đã dùng vào việc chi tiêu cá nhân. Đến ngày 11 tháng 4 năm 2023, bị cáo Đồng đi giao ma túy bán lẻ cho khách thì bị công an huyện Hương Khê bắt quả tang. Từ lời khai của Đồng, cơ quan điều tra đã bắt giữ Hải và Dương. Cơ quan điều tra xác định 10 gói ma túy mà đối tượng bán cho Đồng có trọng lượng là 193,3584 gram. Trong vụ án này, Hải và ông Đồng là người trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội. Dương tham gia với vai trò đồng phạm giúp sức. Tại phiên tòa sơ thẩm, Dương cho rằng mình không hưởng lợi trong vụ việc mà chỉ có mục đích giúp đỡ Đồng vì ông này có hoàn cảnh khó khăn. Giữa hai người có mối quan hệ họ hàng. Phạm Quang Dương cũng gửi lời xin lỗi gia đình cùng toàn thể cán bộ, chiến sĩ ngành công an nói chung và công an huyện Hương Khê nói riêng vì hành vi bị cáo gây ra đã khiến người thân buồn, làm ảnh hưởng đến ngành, mong được tha thứ. Thưa quý vị và các bạn, mới đây Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố bà Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Vạn Thịnh Phát và 33 bị can trong giai đoạn 2 của vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB. Theo đó, chồng của bà Trương Mỹ Lan là ông Chu Lập Cơ tiếp tục xuất hiện trong danh sách các bị can của vụ án này. Cụ thể theo cáo trạng, ông Chu Lập Cơ bị truy tố về tội rửa tiền. Theo đó, trong thời gian từ năm 2018 đến tháng 10 năm 2022, Chu Lập Cơ đã cùng Trương Mỹ Lan che giấu, hợp thức, sử dụng số tiền lớn do Trương Mỹ Lan phạm tội tham ô tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản mà có. Cụ thể, ông Chu Lập Cơ là cựu chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần đầu tư quảng trường thời đại Times Square. Cáo trạng xác định ông Cơ mở và sử dụng 3 thẻ tín dụng Visa, Master tại ngân hàng SCB. Quá trình sinh sống lưu trú, đi lại tại Việt Nam và khi ra nước ngoài, Hồng Kông, Trung Quốc, Pháp, Anh, Italy từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022. Chu Lập Cơ đã chi tiêu 225,5 tỷ đồng bằng các thẻ tín dụng nêu trên. Trong đó, hơn 113 tỷ đồng có nguồn gốc từ các khoản vay khống tại ngân hàng SCB. Ngoài ra, 1,3 tỷ đồng có nguồn gốc từ việc phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua phát hành và bán trái phiếu công ty An Đông. Trong thời gian từ năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022,
Chu lập cơ sử dụng 33,3 tỷ đồng do vợ là Trương Mỹ Lan chỉ đạo nhân viên nộp vào thẻ Visa Master của cơ. Đây là tiền do phạm tội mà có. Chu lập cơ khai nhận biết vợ chỉ đạo nhân viên nộp tiền vào thẻ. Căn cứ vào tài liệu, chứng cứ, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho rằng có đủ cơ sở xác định Chu lập cơ đã cùng Trương Mỹ Lan hợp thức sử dụng số tiền hơn 33,3 tỷ đồng. Theo cáo trạng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát Trương Mỹ Lan bị truy tố về các tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới, quy định tại Điều 174, 324 và Điều 189 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017. Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã nêu rõ tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Trương Mỹ Lan và đồng phạm. Theo đó, từ năm 2018 đến năm 2020, Trương Mỹ Lan đã đề ra chủ trương và chỉ đạo các bị can Đinh Văn Thành, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, Võ Tấn Hoàng Văn, Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB, Nguyễn Phương Hồng, Phó Tổng Giám đốc thuộc Ngân hàng SCB, Nguyễn Tiến Thành, Chủ tịch Tổng Giám đốc Công ty Chứng khoán TVSI và Hồ Biểu Phương, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, sử dụng 4 công ty An Đông, Sunny World, Quang Thuận và Cetra phát hành 25 mã trái phiếu khống với tổng khối lượng hơn 308 triệu trái phiếu để huy động vốn của 35.824 nhà đầu tư thứ cấp. Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định các bị can thu về tổng số tiền hàng chục ngàn tỷ đồng, sử dụng vào nhiều mục đích khác nhau, không đúng mục đích phát hành, dẫn đến mất khả năng thanh toán nợ trái phiếu. Trong đó, xác định Trương Mỹ Lan và đồng phạm chiếm đoạt số tiền hàng chục ngàn tỷ đồng của 35.824 bị hại. Bên cạnh đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao còn truy tố bị can Trương Mỹ Lan và 8 bị can về tội rửa tiền. Trong tội này, Trương Mỹ Lan và đồng phạm đã chiếm đoạt tổng số tiền hàng trăm ngàn tỷ đồng thông qua tham ô tài sản và phát hành trái phiếu. Về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới, cáo trạng chỉ rõ bị can Trương Mỹ Lan và 8 bị can đã vận chuyển trái phép số tiền hơn 4 tỷ đô la Mỹ. Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi. Vừa qua vào ngày 17 tháng 7, Công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang cho biết, đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây ô nhiễm môi trường xảy ra tại thôn Hương Sơn, xã Hòa Sơn, huyện Hiệp Hòa. Đồng thời, cơ quan công an cũng quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Đễ, sinh năm 1980, trú tại xã Thanh Ninh, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên, và Chu Văn Nhật, sinh năm 1994, trú tại thị trấn Thắng, huyện Hiệp Hòa. Trước đó tối ngày 15 tháng 5, Công an huyện Hiệp Hòa kiểm tra ô tô đầu kéo semi remote chở khoảng 26 tấn chất thải rắn dạng bột màu đen xám không rõ nguồn gốc, đang chuẩn bị thực hiện việc đổ, chôn lấp tại bãi ở thôn Hương Sơn. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan chức năng xác định, cuối năm 2023, Nguyễn Văn Đễ tập hợp được một lượng lớn chất thải rắn thải ra từ quá trình luyện tái chế kim loại phế liệu ở xã Văn Môn, huyện Yên Phong, tại kho ở khu phố Đa Hội, phường Châu Khê, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh. Tuy nhiên, sau đó Đễ không tìm được cách xử lý số chất thải này nên nảy sinh ý định chôn lấp xuống đất. Giữa tháng 4 năm 2024, Đễ rủ Nhật cùng thực hiện việc chôn lấp chất thải. Đễ nói với Nhật tìm vị trí vắng, hẻo lánh và lo máy móc để chôn lấp chất thải, còn Đễ lo việc vận chuyển. Sau mỗi lần chôn lấp chất thải thành công, Đễ sẽ trả công cho Nhật 12 triệu đồng. Nhận lời của Đễ, Nhật đi tìm kiếm và quyết định sẽ thực hiện chôn lấp tại bãi ở thôn Hương Sơn, giáp với mép nước sông Cầu. Để vận chuyển chất thải, Đễ thuê 2 ô tô tải đầu kéo với giá 2 triệu đồng một chuyến. Khi cần vận chuyển chất thải, Đễ gọi điện cho các xe đến kho để lấy, đồng thời gọi điện cho Nhật chuẩn bị hố chôn lấp. Bằng thủ đoạn trên, từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 11 tháng 5, Đễ và Nhật thực hiện việc vận chuyển, chôn lấp 8 chuyến xe chở chất thải, mỗi xe chở được khoảng 25 tấn. Hành vi được thực hiện vào buổi tối để tránh sự phát hiện của người dân cũng như cơ quan chức năng. Quá trình xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu giữ toàn bộ số chất thải được chôn lấp dưới đất. Được biết, theo kết luận giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, loại chất thải nói trên chứa các thành phần nguy hại. Trước đó, Công an tỉnh Quảng Ninh đã thông tin cho biết kết quả điều tra ban đầu của Công an thành phố Hạ Long đối với ổ nhóm chuyên trộm cắp tại các cửa hàng tiện lợi, siêu thị ở nhiều địa phương. Cụ thể ngày 16 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hạ Long đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Trang, sinh năm 1970, Hoàng Thị Oanh, sinh năm 1975 và Nguyễn Mạnh Toàn, sinh năm 1992, cùng trú tại thành phố Hải Phòng để điều tra về tội trộm cắp tài sản. Theo điều tra, qua công tác nắm tình hình và triển khai các biện pháp nghiệp vụ, ngày 9 tháng 7, đội cảnh sát hình sự Công an thành phố Hạ Long phát hiện bắt quả tang 3 đối tượng Nguyễn Thị Trang, Hoàng Thị Oanh và Nguyễn Mạnh Toàn đang có hành vi trộm cắp tài sản của siêu thị Winmart Cộng, khu 4, phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long. Vật chứng thu giữ gồm nhiều loại mỹ phẩm như kem chống nắng, nước tẩy trang, dầu gội đầu, sữa rửa mặt, trị giá hơn 3,5 triệu đồng.
Đấu tranh mở rộng, Công an thành phố Hạ Long xác định nhóm đối tượng này còn gây ra vụ trộm khác hôm 27 tháng 6 tại cửa hàng Thế giới sữa.com thuộc tổ 8 khu 4, phường Giếng Đáy, thành phố Hạ Long. Trị giá tài sản trộm cắp hơn 6 triệu đồng. Ngoài ra, các đối tượng còn khai nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp khác trên địa bàn thành phố Hạ Long nhưng không nhớ chính xác thời gian địa điểm. Thủ đoạn của các đối tượng là giả vờ vào các siêu thị, cửa hàng tiện ích, mua một số ít mặt hàng, rồi lợi dụng sơ hở của nhân viên bán hàng, lấy trộm hàng hóa giấu vào trong người. Váy phụ nữ được thiết kế để giấu đồ rồi tẩu thoát. Công an thành phố Hạ Long thông báo tìm người bị hại liên quan đến ổ nhóm trên, liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hạ Long, đội cảnh sát hình sự để được hướng dẫn giải quyết theo quy định. Mới đây, lãnh đạo Công an tỉnh Bình Phước cho biết, Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp cùng Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, các đơn vị chức năng đã triệt phá thành công đường dây cá độ bóng đá với tổng giao dịch hơn 50 tỷ đồng. Qua công tác nắm tình hình, lực lượng chức năng phát hiện một số đối tượng trên địa bàn huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước tổ chức hoạt động đánh bạc dưới hình thức cá độ thắng thua bằng tiền theo các trận đấu tại giải bóng đá vô địch châu Âu Euro 2024 và giải bóng đá vô địch Nam Mỹ Copa America 2024. Cơ quan công an xác định hai đối tượng cầm đầu đường dây là Nguyễn Thành Danh, sinh năm 1985 và Hồ Văn Hiếu, sinh năm 1993, cùng trú tại xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản. Kết quả điều tra cho thấy, Danh và Hiếu từng tham gia đánh bạc tại các sòng bài ở Campuchia. Cả hai đã liên hệ với nhà cái cá độ bóng đá trên mạng để nhận tài khoản tổ chức cá độ. Sau khi có tài khoản cá độ trên mạng với tổng giá trị 300 triệu đồng, Danh và Hiếu cùng nhau quản lý, điều hành và chia thành nhiều tài khoản nhỏ, giao cho đồng bọn tổ chức đánh bạc. Khi đã có đủ căn cứ để phá án, ban chuyên án đã phân công các tổ công tác bắt giữ Nguyễn Thành Danh, Hồ Văn Hiếu và 5 đối tượng khác. Tiếp đó, ban chuyên án đã vận động thêm 10 đối tượng khác đến cơ quan công an đầu thú. Qua điều tra ban đầu, cơ quan chức năng xác định Hiếu và Danh đã sử dụng một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng, sau đó chia thành nhiều tài khoản nhánh, tài khoản con, giao cho khoảng 50 con bạc tham gia cá cược từ đầu tháng 6 năm 2024 đến ngày 10 tháng 7 năm 2024 để cấp cho những người tham gia cá độ bóng đá trên địa bàn xã Tân Hưng và xã Tân Lợi, huyện Hớn Quản. Mỗi tài khoản con sẽ có điểm để cá cược tương ứng với số tiền quy ước từ 5 triệu đến 120 triệu đồng. Các tài khoản cá độ bóng đá của nhóm này có tổng số tiền sử dụng giao dịch quy đổi khoảng hơn 50 tỷ đồng. Liên quan đến vụ án, cơ quan công an đã tạm giữ hình sự 13 đối tượng để làm rõ hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Hiện Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh đang phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra mở rộng vụ án. Vừa qua, lãnh đạo quận Thanh Xuân, Hà Nội đã xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ hỏa hoạn tại đường Lê Trọng Tấn. Thông tin ban đầu cho biết, hỏa hoạn xảy ra vào khoảng hơn 22 giờ ngày 17 tháng 7 tại một cơ sở tẩm quất tại ngõ 192 đường Lê Trọng Tấn, Hà Nội. Nhận được thông tin, lực lượng chức năng tại chỗ, lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp của quận Thanh Xuân đã nhanh chóng đến hiện trường dập lửa. Theo nhân chứng, ngọn lửa bùng phát dữ dội tại căn phòng lùa ra ngoài cầu thang, khiến nhiều người hoảng loạn tháo chạy khỏi khu vực nơi xảy ra hỏa hoạn. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng triển khai lực lượng phối hợp dập lửa. Khoảng hơn 10 phút, hỏa hoạn được khống chế. Vụ cháy bước đầu xác định không có thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang được thống kê. Hỏa hoạn đã khiến cho con ngõ nhỏ ở đường Lê Trọng Tấn bị ùn tắc giao thông. Hiện nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được nhà chức trách điều tra làm rõ. Thưa quý vị, hào hứng với mini game truy tìm vua bia, phấn khích hòa mình với những show diễn đỉnh cao, say mê với hương vị đậm đà khó quên của những ly bia tươi mang thương hiệu Sun Craft Beer, hay cháy hết mình với những đêm lửa trại trên đỉnh Bà Nà, lễ hội Beer Festival 2024 đã và đang mang đến vô vàn cảm xúc đáng nhớ và trải nghiệm hấp dẫn cho du khách trong nước và quốc tế. Khai hội từ đầu tháng 7, lễ hội Beer Festival 2024 tại Sun World Bà Nà Hills, Đà Nẵng, mỗi ngày thu hút hàng nghìn lượt khách. Nhiều trải nghiệm độc đáo lần đầu tiên có mặt tại lễ hội thường niên trên đỉnh Bà Nà đã đem đến những cảm xúc tuyệt vời cho du khách. Trải nghiệm mới mẻ nhất và cũng hấp dẫn nhất là lần đầu tiên du khách được thưởng thức những ly bia tươi mang thương hiệu độc quyền Sun Craft Beer, được nấu ngay tại xưởng bia thủ công trên đỉnh Bà Nà. Đến với lễ hội Beer Festival Bà Nà dịp này, du khách được trực tiếp khám phá xưởng bia thủ công hoành tráng ở độ cao 1.487m để tận mắt khám phá quá trình sản xuất bia tươi, từ việc chọn lựa nguyên liệu tốt nhất cho đến quy trình lên men phức tạp và công đoạn hoàn thiện. Sau đó, du khách sẽ được nhâm nhi những đặc sản ẩm thực chỉ có tại lễ hội Beer Festival tại nhà hàng Bà Nà 1901 của xưởng bia, phục vụ những món ăn hảo hạng để thưởng thức cùng những mẻ bia tươi thơm ngon. Tâm điểm của Beer Festival 2024 là mini game truy tìm vua bia. Đây là cuộc so tài gay cấn giữa các kỳ phùng địch thủ uống bia đến từ khắp nơi trên thế giới, cùng khoảnh khắc phong vua bia luôn đem đến không khí phấn khích và đầy cảm xúc cho tất cả du khách. Những ly bia ngon tuyệt
Những vũ điệu nóng bỏng của các vũ công xinh đẹp cùng giai điệu âm nhạc sôi động kéo du khách đến gần nhau hơn. Tất cả mang đến một không khí lễ hội tưng bừng, chuẩn chất lễ hội Oktoberfest. Bee Festival còn hấp dẫn du khách bởi những đặc sản thượng hạng thơm ngon khó cưỡng của Bà Nà, như xúc xích trứ danh của Bà Nà, thịt xiên nướng, cừu nướng, sườn bò nướng, gà giòn hay bánh mì phồng hình trái tim. Không ít du khách đã thuê trang phục lễ hội để biến hình thành những chàng trai, cô gái xứ Bavaria đúng điệu để ghi lại khoảnh khắc đáng nhớ về lễ hội bia Bee Festival được yêu thích nhất tại Sun World Bà Nà Hills. Sau những giây phút quấy hết mình với Bee Festival, đừng bỏ lỡ cơ hội thưởng thức những màn trình diễn đỉnh cao của các nghệ sĩ hàng đầu thế giới trong lĩnh vực xiếc, ảo thuật, tạp kỹ, với show diễn Fairy Blossom diễn ra tại quảng trường. Với nhiều du khách, tận hưởng không khí lễ hội về đêm với những khoảnh khắc bùng cháy với các tiết mục múa lửa, đốt lửa hay hòa mình vào những điệu nhảy sôi động với các vũ công mới, thực sự là những trải nghiệm đáng giá mà bạn không thể có được vào ban ngày. Đặc biệt, chuỗi show Carabes Blood hứa hẹn mang tới một bữa tiệc nghệ thuật đa sắc màu với sự hội ngộ của vũ đạo, thời trang và âm nhạc, khiến khán giả choáng ngợp như đang được thưởng thức nghệ thuật tại những trung tâm giải trí hàng đầu trong khu vực và quốc tế. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.